Ý niệm về mẹ thường không thể tách rời ý niệm về tình thương, mà tình thương lại là một chất liệu ngọt ngào êm dịu và cố nhiên là ngon lành. Con trẻ thiếu tình thương thì không thể lớn lên được. Người lớn thiếu tình thương cũng không thể lớn lên được, mà sẽ cằn cỗi héo mòn. Ngày mẹ mất, tôi viết trong nhật ký: tai nạn lớn nhất đã xảy đến với tôi rồi. Dù tôi đã lớn đến cách mấy, mà khi đã mất mẹ thì cũng như đứa trẻ, cũng cảm thấy bơ vơ, lạc lõng, cũng không hơn gì trẻ mồ côi. Những bài hát, bài thơ ca tụng tình mẹ, tôi thấy bài nào cũng hay. Người viết dù không có tài, nhưng vẫn có rung cảm chân thành. Người hát ca tuy là người không có mẹ ngay từ thuở chưa có ý niệm, còn thì ai cũng cảm động khi nghe nói đến tình mẹ. Những bài hát ca ngợi tình mẹ đâu cũng có, thời nào cũng có. Bài thơ Mất Mẹ mà tôi thích nhất được đọc từ hồi nhỏ là một bài thơ rất giản dị. Khi đó mẹ đang còn sống, nhưng mỗi khi đọc bài ấy thì tôi lại cảm thấy sợ sệt lo âu, là cảm giác sợ sệt lo âu cho một cái gì còn xa, chưa đến, nhưng chắc chắn phải đến. Năm xưa tôi còn nhỏ, mẹ tôi đã qua đời. Lần đầu tiên tôi hiểu thân phận trẻ mồ côi. Xung quanh ai cũng khóc, im lặng tôi sầu thôi. Để dòng nước mắt chảy là bớt khổ đi rồi. Hoàng hôn phủ trên mộ, chuông chùa nhẹ rơi rơi. Tôi thấy tôi mất mẹ, mất cả một bầu trời. Một bầu trời thương yêu dịu ngọt. Lâu quá mình đã bơi lội trong đó, sung sướng mà không hay. Để hôm nay bừng tỉnh thì nhận ra đã mất rồi. Người nhà quê Việt Nam không ưa cách nói cầu kỳ. Với họ, nói rằng mẹ già là một kho tàng của yêu thương, của hạnh phúc cũng đã là cầu kỳ rồi. Nói mẹ già là một thứ chuối, một thứ xôi, một thứ đường ngọt dịu. Người dân quê đã diễn tả được tình mẹ một cách vừa giản dị vừa đúng mức. Mẹ già như chuối ba hương, như xôi nếp một, như đường mía lao. Ngon biết bao nhiêu những lúc miệng vừa đắng vừa nhạt sau một cơn sốt. Khi đó thì không có món ăn gì có thể gợi được khẩu vị của ta. Chỉ khi nào mẹ đến kéo chăn đắp lại ngực cho ta, đặt bàn tay hay là tơ trời đâu la miên trên trán nóng của ta mà than thở: khổ chưa con tôi, ta mới cảm thấy đầy đủ ấm áp thấm nhuần chất ngọt của tình mẹ, ngọt thơm như chuối ba hương, dịu như xôi nếp một và đậm đà liệm cả cổ họng như đường mía lao. Tình mẹ thì trường cửu bất tuyệt. Những chuối ba hương, đường mía lao, xôi nếp một ấy không bao giờ cùng tận. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Nước trong nguồn chảy ra là bất tuyệt. Tình mẹ là gốc của mọi tình cảm thương yêu. Mẹ là giáo sư dạy về thương yêu, một phân khoa quan trọng nhất trong trường đại học cuộc đời. Không có mẹ thì tôi sẽ không biết thương yêu. Nhờ mẹ mà tôi biết thế nào là tình nhân loại, tình chúng sinh. Nhờ mẹ mà tôi có được chút ý niệm về đức từ bi. Vì mẹ là gốc của tình thương, nên ý niệm mẹ bao trùm ý niệm thương yêu của tôn giáo, vốn dạy về tình thương. Đạo Phật của Đức Quan Thế Âm được tôn sùng dưới hình thức mẹ. Em bé vừa mở miệng khóc thì mẹ đang chạy tới bên nôi. Mẹ hiện ra như một thiên thần dịu hiền, làm tiêu tan khổ đau lo âu. Đạo Chúa có Đức Mẹ Thánh Nữ Đồng Trinh Maria. Tín ngưỡng bình dân Việt có Thánh Mẫu Liễu Hạnh cũng dưới hình thức mẹ. Bởi vì chỉ cần nghe đến danh từ mẹ là ta đã thấy lòng tràn ngập yêu thương rồi. Mà sự yêu thương đi theo tín ngưỡng và hành động thì không xa chi mấy bước. Tây phương không có ngày Vu Lan, nhưng cũng có ngày mẹ, Mother's Day, mùng 10 tháng 5. Tôi nhà quê nên không biết cái tục ấy. Có một ngày tôi đi với thầy Thiên Ân tới nhà sách ở khu Ginza, ở Đông Kinh. Nửa đường gặp mấy người sinh viên Nhật. Bạn của thầy Thiên Ân có một cô sinh viên hỏi nhỏ thầy Thiên Ân một câu, rồi lấy trong giỏ sách ra một bông hoa cẩm chướng màu trắng, cài vào khuy áo vàng của tôi. Tôi lạ lùng bỡ ngỡ không hiểu cô làm gì.
nhưng không dám hỏi, cố giữ vẻ tự nhiên, nghĩ rằng có một tục lệ gì đó. Sau khi họ nói chuyện xong, chúng tôi vào nhà sách. Thầy Thiên Ân mới giảng cho tôi biết đó là ngày mẹ theo tục Tây Phương. Nếu anh còn mẹ, anh sẽ được cài bông hoa màu hồng trên áo, và anh sẽ được tự hào còn mẹ. Còn nếu anh đã mất mẹ, anh sẽ cài trên áo một bông hoa màu trắng. Tôi nhìn lại bông hoa trắng trên áo mà bỗng thấy tủi thân. Tôi cũng mồ côi như bất cứ một đứa trẻ vô phúc khốn nạn nào. Chúng tôi không có được cái tự hào cài trên áo một bông hoa màu hồng. Người được hoa trắng sẽ thấy xót xa, nhớ thương, không quên mẹ dù người đã khuất. Người được hoa hồng sẽ thấy sung sướng nhớ rằng mình còn mẹ, và sẽ cố gắng để làm vui lòng mẹ, kẻo một mai người khuất núi thì dù có khóc than cũng không còn kịp nữa. Tôi thấy cái tục cài hoa đó đẹp và nghĩ rằng mình có thể bắt chước áp dụng trong ngày báo hiếu Vu Lan. Mẹ là một dòng suối, một kho tàng vô tận. Vậy mà lắm lúc ta không biết, để lãng phí một cách oan uổng. Mẹ là món quà lớn nhất mà cuộc đời tặng cho ta. Những ai đã và đang có mẹ, đừng chờ đến khi mẹ chết rồi mới nói: trời ơi, tôi sống bên mẹ suốt mấy mươi năm trời mà chưa lúc nào nhìn kỹ được mặt mẹ. Lúc nào cũng chỉ nhìn thoáng qua, trao đổi vài câu ngắn ngủi, xin tiền ăn quà, đòi hỏi mọi chuyện. Ôm mẹ mà ngủ cho ấm, giận dỗi hờn lẫy, gây bao nhiêu chuyện rắc rối khiến mẹ phải lo lắng ốm mòn, thức khuya dậy sớm vì con, chết sớm cũng vì con, để mẹ phải suốt đời bếp núc vá may, giặt rửa dọn dẹp, và để mình bận rộn suốt đời lên xuống ra vào lợi danh. Mẹ không có thì giờ nhìn kỹ con, và con cũng không có thì giờ nhìn kỹ mẹ. Đến khi mẹ mất, mình có cảm nghĩ thật như là mình chưa bao giờ có ý thức thật rằng mình có mẹ. Chiều nay khi đi học về hoặc khi đi làm việc ở sở về, em hãy ngồi vào phòng mẹ với một nụ cười thật trầm lặng và thật bền. Em sẽ ngồi xuống bên mẹ, sẽ bắt mẹ dừng kim chỉ, đừng nói năng chi. Rồi em sẽ nhìn mẹ thật lâu, thật kỹ, để trông thấy mẹ và để biết rằng mẹ đang sống và đang ngồi bên em. Cầm tay mẹ, em sẽ hỏi một câu ngắn là mẹ chú ý. Em hỏi: mẹ ơi, mẹ có biết không? Mẹ sẽ hơi ngạc nhiên và hỏi lại em, vừa hỏi vừa cười: biết gì? Vẫn nhìn vào mắt mẹ, vẫn giữ nụ cười trầm lắng và bền, em nói: mẹ có biết là con thương mẹ không? Câu hỏi không cần được trả lời. Cho dù ngươi lớn 30-40 tuổi thì ngươi vẫn có thể hỏi một câu như thế, bởi vì ngươi là con của mẹ. Mẹ và em sẽ sung sướng, sẽ được sống trong ý thức tình thương bất diệt. Mẹ và em sẽ đều trở thành bất diệt, và ngày mai mẹ mất, em sẽ không hối hận, không đau lòng. Ngày Vu Lan, ta nghe giảng và đọc sách nói về Ngài Mục Liên và về sự hiếu để công cha nghĩa mẹ, bổn phận làm con. Ta lạy Phật, cầu cho mẹ sống lâu, hoặc lạy 10 phương tăng chú, nguyện cho mẹ được tiêu diêu nơi cực lạc nếu mẹ đã mất. Con mà không có hiếu là đứa con bỏ đi, nhưng hiếu thì cũng do tình thương mà có. Không có tình thương thì hiếu cũng chỉ là giả tạo, khô khan vụng về, cố gắng mệt nhọc. Mà có tình thương là có đủ hết rồi, cần chi nói đến bổn phận. Thương mẹ vậy là đủ, mà thương mẹ không phải là một bổn phận. Thương mẹ là cái rất tự nhiên, như khát thì phải uống nước, con thì phải có mẹ, phải thương mẹ. Chứ phải ở đây không phải là luân lý, là bổn phận, mà phải ở đây là lý đương nhiên. Con đương nhiên thương mẹ, cũng như khát đương nhiên sẽ tìm nước uống. Mẹ thương con nên con thương mẹ, con cần mẹ, mẹ cần con. Nếu mẹ không cần con không cần mẹ, thì đó không phải là mẹ là con, đó là lạm dụng danh từ mẹ con. Ngày xưa thầy giáo hỏi rằng con mà thương mẹ thì phải làm thế nào? Tôi trả lời: vâng lời, cố gắng giúp đỡ phụng dưỡng lúc mẹ về già, và thờ phụng mẹ khi khuất núi. Bây giờ thì tôi biết rằng con thương mẹ thì không phải làm thế nào gì hết, cứ thương mẹ thôi, thế là đủ lắm rồi, đủ hết rồi, cần chi phải hỏi làm thế nào nữa. Thương mẹ không phải là một vấn đề luân lý đạo đức. Anh mà nghĩ rằng tôi viết bài này đi khuyên anh về luân lý đạo đức là anh lầm.
thương mẹ là một vấn đề hưởng thụ. Mẹ như suối ngọt, như đường mía lao, như xôi nếp một, mà anh không hưởng thụ thì uổng cho anh, chị không hưởng thụ thì thiệt cho chị. Tôi chỉ cảnh cáo cho anh chị biết mà thôi, để mai này anh chị đừng có than thở rằng đời ta không còn gì cả. Một món quà như mẹ mà còn không vừa ý thì họa chăng có làm Ngọc Hoàng Thượng Đế mới vừa ý, mới bằng lòng, mới sung sướng. Nhưng tôi biết Ngọc Hoàng không sung sướng đâu, bởi Ngọc Hoàng là đấng tự sinh, không bao giờ được diễm phúc có một bà mẹ. Tôi kể chuyện này anh đừng nói tôi khờ dại. Đáng lẽ chị tôi không nên đi lấy chồng, và tôi không nên đi tu mới phải. Chúng tôi bỏ mẹ mà đi. Người thì theo cuộc đời mới bên cạnh người con trai thương yêu, người thì theo lý tưởng đạo đức mình say mê và tôn thờ. Ngày chị tôi đi lấy chồng, mẹ tôi lo lắng tất bật, không tỏ vẻ buồn bã chi. Nhưng đến khi chúng tôi ăn cơm ở trong phòng, ăn qua loa để đợi giờ rước dâu, thì mẹ không nuốt được miếng cơm nào. Mẹ nói: 18 năm trời nó ngồi ăn cơm với mình, bây giờ nó ăn bữa cuối cùng này rồi á, thì nó sẽ đi ăn ở một nhà khác. Chị tôi gục đầu xuống mâm cơm khóc. Chị nói: thôi, con không lấy chồng nữa. Nhưng rốt cuộc chị vẫn đi lấy chồng, còn tôi thì bỏ mẹ mà đi tu. Các ái từ sở thân là lời khen ngợi người có chí xuất gia. Tôi không tự hào chi về lời khen đó cả. Tôi thương mẹ, nhưng tôi có lý tưởng, vì vậy mà phải xa mẹ, thiệt thòi cho tôi, có thế thôi. Trên đời có nhiều khi ta phải chọn lựa, mà không có sự lựa chọn nào mà không khổ đâu. Anh không thể bắt cá hai tay. Chỉ khổ là vì muốn làm người nên anh phải khổ đau. Tôi không hối hận vì bỏ mẹ đi tu, nhưng tôi tiếc và thương cho tôi vô phúc và thiệt thòi, nên không được hưởng thụ tất cả kho tàng quý báu đó. Mỗi buổi chiều lạy Phật, tôi đều cầu nguyện cho mẹ, nhưng tôi không được ăn chuối ba hương, xôi nếp một và đường mía lao. Anh cũng đừng tưởng tôi khuyên anh không nên theo đuổi sự nghiệp, mà chỉ nên ở nhà với mẹ. Tôi đã nói là tôi không khuyên răn ai hết. Tôi không giảng luân lý đạo đức rồi mà. Tôi chỉ nhắc anh, mẹ là chuối, là xôi, là đường, là mật, là ngọt ngào, là tình thương. Để anh đừng quên, để chị đừng quên, để em đừng quên. Quên là một lỗi lớn, nhưng cũng không phải lỗi nữa, mà là một sự thiệt thòi. Và tôi không muốn anh chị thiệt thòi do vô tình mà bị thiệt thòi, khờ dại mà bị thiệt thòi. Tôi xin cài vào túi áo anh một bông hoa hồng để anh sung sướng, thế thôi. Nếu có khuyên thì tôi sẽ khuyên anh như thế này: chiều nay khi đi học về hoặc khi đi làm việc về, anh hãy vào phòng mẹ với một nụ cười thật trầm lặng và thân mến. Anh hãy ngồi xuống bên mẹ. Hãy bắt mẹ dừng kim chỉ mà đừng nói năng chi. Rồi anh hãy nhìn mẹ thật lâu, thật kỹ, để trông thấy mẹ và để biết rằng mẹ đang sống và đang ngồi bên anh. Cầm tay mẹ, anh hãy hỏi một câu ngắn để mẹ chú ý. Anh hỏi: mẹ ơi, mẹ có biết không? Mẹ sẽ hơi ngạc nhiên và sẽ nhìn anh vừa cười vừa hỏi: biết gì? Vẫn nhìn vào mắt mẹ, vẫn giữ nụ cười trầm lặng và bền, anh sẽ hỏi tiếp: mẹ có biết là con thương mẹ không? Câu hỏi sẽ không cần được trả lời. Cho dù anh lớn 30-40 tuổi, chị lớn 30-40 tuổi, thì anh cũng hỏi câu ấy, chị cũng hỏi câu ấy, em cũng hỏi câu ấy. Bởi vì anh, bởi vì chị, bởi vì em đều là con của mẹ. Mẹ và anh sẽ sung sướng, sẽ được sống trong ý thức tình thương bất diệt. Và ngày mai mẹ mất, anh sẽ không hối hận, không đau lòng tiếc rằng anh không còn mẹ nữa. Đó là điệp khúc tôi muốn ca hát cho anh nghe hôm nay. Và anh hãy ca, chị hãy ca, em hãy ca cho cuộc đời đừng chìm trong vô tâm quên lãng. Đóa hoa hồng tôi cài trên áo anh rồi đó. Anh hãy sung sướng đi, sung sướng đi, sung sướng đi. Khổ đau chẳng ai muốn có, nhưng nó lại là lẽ thật của cuộc đời. Càng sợ hãi trốn tránh khổ đau thì ta lại càng dễ gặp. Đi qua những ngày tháng khổ đau để học thêm những bài học lớn của đời người. Khổ đau là người thầy dạy ta biết thế nào là hạnh phúc chân thực.
bước qua một nỗi khổ niềm đau, chân trời tự do lại thênh thang rộng thêm một đổi. Tha thứ được cho một thương tích của người, đường luân hồi lại lùi xa một đoạn. Khổ đau bây giờ có thể làm cho tim chúng ta bươm rách, nhưng sau này khi đi qua, quay đầu nhìn lại, có khi mình phải cúi đầu cảm tạ những nỗi khổ niềm đau. Có lần mình đã từng nói, nỗi buồn nào cũng đẹp, khổ đau nào cũng đều dạy bài học từ bi. Nếu mình đã thấu hiểu khổ đau là như thế nào, thì chắc chắn mình sẽ không còn muốn gây ra những khổ đau như thế cho một ai khác nữa. Đó gọi là bởi vì thấu hiểu cho nên từ bi. Và này người thương, hiện tại dầu cho đang sống trong khổ đau nhiều thế nào đi nữa, đừng sợ hãi, cứ hết lòng quán chiếu bản chất chân thật của khổ đau. Khi đã học đủ bài học về khổ đau, chúng sẽ tự rời xa để nhường chỗ cho hạnh phúc bình an có mặt. Dù đau, nhưng cũng phải đứng lên và bước tiếp. Chân trời cao rộng phía trên, tinh khôi và trạm nhiên, tình thương vị tha vẫn còn tràn đầy nơi ấy. Ai trong đời chẳng từng một lần rơi vào tận cùng nỗi cô đơn, chợt thấy mình yếu đuối, mong manh quá đổi. Chẳng từng một lần chực gục ngã, buông xuôi trong bão giông cuộc đời. Chẳng từng một lần chán nản trước thế sự đổi thay, lòng người nguội lạnh. Chẳng từng một lần cảm thấy tìm chút bình an trong cuộc đời vô thường sao khó quá. Thế rồi, bất chợt một ngày kia, đâu đó trên đoạn đường trần xuất hiện những bài thơ chân tình, mộc mạc, ẩn chứa cả ân tình chuyển hóa kiếp nhân sinh. Em có biết tình yêu màu nhiệm lắm, nếu bàn tay quen nắm biết buông ra. Cứ thầm lặng yêu, đâu cần vội vã, giữa muôn loài thấy lại bóng hình ta. Tổn thương vì một ai đó cũng có nghĩa là chấp nhận cho những sai lầm của họ dày xéo lên sự tĩnh lặng và bình an của tâm mình. Khi chọn thương một người xa lạ, chính mình đã mở cánh cửa cuộc đời cho họ bước vào, thì cũng hãy dũng cảm đứng lên mà mời họ ra khỏi tâm trí mình khi có quá nhiều thương tích, khổ đau. Yêu một người không có nghĩa là phải cam chịu và thỏa hiệp với khổ đau do họ mang lại. Thương yêu là cùng nhau hàn gắn vết thương và có thể khiến cho những ký ức khổ đau thăng hoa lên thành hạnh phúc chân thực. Nếu người mà mình chọn lựa đi cùng nhau có thể dành hết tất cả yêu thương để bù đắp lại tất cả những thiệt thòi mất mát trong những tháng năm qua, thì nên biết rằng mình đã gặp đúng người cần gặp. Mỗi người có thể có một chuẩn mực riêng để lựa chọn người thương cho mình, nhưng dẫu sao, bên cạnh một người có thể mang lại cho ta cảm giác bình an, quý giá hơn nhiều cho những tâm hồn cần được yêu thương, che chở giữa một cuộc đời vốn có quá nhiều bão tố phong ba. Khi đến với cuộc đời này, ta chẳng mang theo thứ gì. Khi rời đi, ta chỉ như một làn khói. Ngẫm lại đời người thật đơn giản vậy. Vinh hoa phú quý, rồi cũng thoáng qua theo ngày tháng. Ân ái tình thù, rồi cũng trở về với cát bụi. Vội đến, vội đi, vội nhạt nhòa. Vội vàng sum họp, vội chia xa. Vội ăn, vội nói, rồi vội thở. Vội hưởng thụ mau, để vội già. Vội sinh, vội tử, vội một đời. Vội cười, vội khóc, vội buông lơi. Vội thương, vội ghét, nhìn nhau lạ. Vội vã tìm nhau, vội vã rời. Vội bao nhiêu kiếp rồi vẫn vội, đuổi theo hạnh phúc cuối trời xa. Ngoài hiên đâu thấy hoa hồng nở, vội ngày, vội tháng, vội năm qua. Cứ thế nghìn thu đời vẫn vội, mặt mũi ngày xưa không nhớ ra. Đáy nước tìm trăng mà vẫn lội, vội tỉnh, vội mê, vội gật gà. Vội quên, vội nhớ, vội đi về. Bên ni bên nớ mãi xa ghê. Có ai giác lộ bàn chân vội, hỏa trạch bước ra dứt não nề. Cổ kinh Đức Thế Tôn diễn bày về cực lạc,
nơi được cho là không khổ toàn vui, hạnh phúc an lành theo thời gian tĩnh tại. Người nghe kinh lại mang ra so đo với thế giới khổ lụy chốn hồng trần, nhưng có lẽ đã quên rằng cõi giới bên kia là cõi giới của tâm thức vô tánh vô tác, không mong cầu, không đến cũng chẳng đi, thuần thiện oai nghi và tràn đầy chánh niệm. Cư dân bên đó có chạy theo ái dục hồng trần, tâm họ có ác ý cố tình ganh đua gây nhiều phiền lụy không? Người ta không có khổ đâu, vì tâm họ lúc nào cũng tràn ngập yêu thương chói sáng, không tham đắm giận hờn, lung lạc si mê. Men theo lời kinh để thử xem một ngày chúng sanh bên Tây Phương sống phúc lạc như thế nào, tự khắc chúng ta sẽ nhận chân đâu là ngọn nguồn của hạnh phúc. Sáng hứng hoa đi khắp 10 phương dân cúng Phật, trưa về thọ thực thiền hành trong chánh niệm từ bi, chiều nghe thuyết giảng diệu pháp học kinh, tối đến lại chuyên cần nhiếp phục tâm mình vào định. Cả ngày sống trong giới định tuệ như thế, làm sao khổ đau có thể chen vào? Trong khi chúng sanh cõi ta bà, lòng chất nặng ưu tư, tâm không rong ruổi về tương lai, thì lại trôi dạt về những tiếc thương sầu đau của quá khứ. Tim người chật hẹp thiếu sự hiểu biết bao dung, hành động khẩu ý thân tuôn trào trong dục vọng, tam độc dẫy đầy, lửa tình rực cháy, tự mình thiêu đốt, tự mình hủy hoại thân tâm. Lòng chưa nghĩ tưởng xả buông, lấy gì làm căn cơ để khép mình vào định tuệ. Cái gì cũng muốn có, nhưng duy nhất khổ đau thì lại tránh né, chẳng muốn đến với mình. Đạo lý này lấy đâu ra để thỏa mãn lòng người tham lam lạ lùng quái đản đây? Muốn hết khổ đau thì lòng đừng ôm quá nhiều mộng tưởng. Muốn giải thoát khỏi luân hồi thì lòng đừng chất chứa tham ái thiên thu. Thương nhưng không nắm không tìm, khổ nhưng không đè nén, không tìm cầu hay trốn chạy. Người làm khổ ta khó tha thứ được thì cũng phải cố tha thứ bao dung. Đối với chấp giữ trong cuộc đời, dầu khó buông được nhưng cũng phải buông tay mạnh mẽ. Dừng lại mọi sự mong cầu, đó chính là đạo đức. Mọi sự đến đi trong đời cơ hồ như mây bay trên núi, nước chảy bên đồi, lên xuống gập ghềnh, cuối cùng cũng xuôi về biển lớn. Nơi tâm thức này đã có sẵn đầy đủ trí tuệ từ bi, hạnh phúc và tình thương vốn dĩ chưa bao giờ vắng mặt. Đời sắp hết, sao muộn phiền chưa hết? Bao lo toan, chẳng một chuyện ra hồn. Ngước mắt nhìn chiều tím nhuộm hoàng hôn, nghe trời đất chứa lẽ gì sâu thẳm. Chiều qua phố, lặng người khua bước chậm. Ta về đâu, đời dạt cuối chân trời. Loay hoay cùng nhịp trái đất mù khơi, dường hoang phí đời ta trong mờ mịt. Đời sắp tối mà bàn chân chưa biết, nẻo về sau rạng rỡ ánh mai hồng. Ôi dã tràng một kiếp đã hoài công, mình cô phụ chính mình bao kiếp nữa. Đời mộng mị sao lòng hoài chan chứa, biển mặn đầy cơn khát chẳng hề nguôi. Ta là ai mà đắm đuối cuộc đời, mà đánh đổi nụ cười qua nước mắt. Một ngọn nến ngời khi tà dương sắp tắt, còn chút này sực tỉnh thắp bình minh. Xoay mặt vào trong, thôi bắt bóng đuổi hình, cho vạn kiếp lên đên chừ khép lại. Đôi mắt nhắm, thương chuỗi ngày ngây dài. Nhân gian ơi, cõi mộng biết chăng là. Nhân sinh đông đúc, hồng trần đầy thị phi. Người đi lướt qua nhau nhiều vô kể. Trong triệu triệu sát na là có đôi lần tương ngộ. Trong vài lần tương ngộ hiếm hoi, được đôi lần một đoạn đường sinh tử đi bên cạnh nhau. Trong một vài lần ở cạnh nhau ấy, chắc gì tìm được người vì nhau mà thấu hiểu. Bởi thế, người trong nhân gian ngước mắt lên trời xanh,
cúi đầu nhìn đại địa, cảm thán hỏi cùng trăng sao tuế nguyệt. Quen biết đầy thiên hạ, tri kỷ được mấy người. Nếu ai đó trong đời này gặp được người hiểu mình, coi như người đó quá ư may mắn. Bể khổ sinh tử mênh mông không chốn tận cùng, ký ức buồn thương của kiếp người chất chồng dài theo năm tháng. Chúng ta cần một người thấu hiểu lắng nghe, để đi qua những ngày tháng nặng nhọc trên cõi trần ai. Lắng nghe được bằng cả thấu hiểu và yêu thương, không làm được gì to tát lớn lao, nhưng cũng khiến nỗi khổ niềm đau vơi đi rất nhiều. Vì thế nên trong Phật giáo Đại Thừa có hình tượng một vị Bồ Tát lắng nghe sâu với tình thương cho chúng sanh bớt khổ. Người có thể mang đến hạnh phúc và làm cho người bớt khổ đích thị là một bậc đại nhân hiếm gặp trong chốn ta bà. Và nếu có lòng, ai cũng có thể trở thành những bậc đại nhân vì cuộc đời mà biểu hiện. Người ta chỉ làm tổn thương nhau vì người ta chưa thấu hiểu. Nếu đôi mắt nhân sinh có thể nhìn thấu tâm can, thấu tận ngọn nguồn của những ký ức khổ đau của vô lượng kiếp luân hồi mà một người phải chịu đựng, thì họ sẽ chẳng thể nào đành lòng chất lên đầu của kẻ khác một chút khổ đau nào thêm nữa. Người gây ra khổ đau cho kẻ khác lại chính là những người đã hoặc đang ôm trong mình những dày vò, thương tích, tổn thương. Một người sống có nhiều hạnh phúc bình an thì trong tim không thể chứa đựng quá nhiều khổ đau đến vậy. Thấy được điều này để biết rằng người gây ra khổ đau cũng là nạn nhân của những đau khổ. Họ thiếu một chút phước duyên để thực tập làm thăng hoa những khổ đau và biến khổ đau thành tình thương và trí tuệ cho mình. Một người chưa dễ thương, một người có quá nhiều sân hận, cần rất nhiều sự bao dung, tình thương và sự thấu hiểu của kẻ khác. Tiếc thay, vì chưa thấu hiểu nên khi bị ai đó làm đau, người ta lại ném khổ đau nhiều hơn trở lại kẻ làm đau mình. Và cứ thế, nỗi khổ niềm đau ngày một thêm sâu, không hồi kết. Người có trí tuệ sâu và có tình thương lớn là người đủ dũng khí ôm nhận những nỗi đau của mình mà không phản kháng hay làm vung vãi nỗi đau của mình lên kẻ khác. Ngọn lửa khổ đau khi chạm tới những người này, chúng phải dừng lại và hóa thành những cơn gió làng mây, vụt thoát lên trên chân trời tự do, cao rộng ngàn đời, để trên mặt đất chỉ còn lại bình an và những cánh hoa vàng lặng lẽ rơi, gối đầu không mộng mị. Nếu một ngày ai đó gửi cho mình một gói quà chứa đầy khổ đau nước mắt, hãy cứ an nhiên trong lành mà mở nỗi đau khổ ấy ra xem, mỉm cười và gói ghém lại cẩn thận rồi cất vào đâu đó. Cũng đừng bận tâm hay trách móc người gửi tặng mình. Không sao đâu, chỉ là người ta chưa thấu hiểu. Em đừng mãi loay hoay tìm chỗ đứng, cần hỏi mình rằng phải sống làm sao. Vẫn có đấy những người trong thầm lặng, cúi xuống tận cùng mà hồn lại thanh cao. Đời lắm lúc vui cũng làm ta khóc, mà buồn tên vẫn khiến rộ môi cười. Hạnh phúc đến từ những điều bình dị, trong chập trùng mưa nắng giữa buồn vui. Đời đau khổ vì biến thành nô lệ, cho hồn ma bóng quế những phù hư. Người nghèo khó dẫu tiền rừng bạc bể, còn ta giàu dù túi chẳng một xu. Em đừng mãi đi xa tìm hạnh phúc, hãy yên ngồi nhận diện ở chung quanh. Có đôi lúc thiên đường và địa ngục chỉ cách nhau bằng một sợi tơ mảnh. Đời bể khổ, ta có quyền không khổ, thân buộc ràng ai nhốt được hồn mây. Lòng thanh thản niềm vui tìm bến đỗ, khổ vì ưa ước hẹn kiếp lưu đày. Thôi đừng mãi băn khoăn tìm lẽ sống, lý tưởng là tưởng có lý thôi em. Sống tỉnh thức giữa chập trùng ảo mộng, hạnh phúc theo hơi thở đến bên thềm. Những câu thường nhắc bên lòng. Có những việc hôm nay ta thấy lớn, ngày mai nhìn lại chẳng có gì đáng kể. Năm nay chuyện ấy quan trọng, sang năm sẽ trở thành thứ yếu.
Chuyện vĩ đại đời này, đời sau người ta gọi là truyền thuyết. Trên đời có một số việc không phải ta không để tâm, mà có để tâm cũng không làm được gì hơn. Đừng mong cầu mọi người đối xử với mình đặc biệt, cũng chẳng nên hy vọng họ sẽ bớt đi những toan tính. Giữa người với người có thể gần, cũng có thể xa. Giữa việc với việc có thể phức tạp, cũng có thể giản đơn. Giữa tình cảm với nhau có thể sâu, cũng có thể cạn. Trong cuộc sống, có người nói ít làm nhiều, cũng có người chỉ biết hoa tay múa chân. Bạn không nên quá bận lòng về người khác, chỉ cần quản tốt việc của chính mình. Mọi việc còn lại hãy thuận theo nhân duyên. Có một số việc vừa phân trần trắng đen đã trở thành quá khứ. Có một số người ta giận hờn vài ngày đã trở thành dĩ vãng. Có những nỗi đau vừa cười lên đã tan thành bọt nước. Có những hoàn cảnh nhờ chịu chút thương đau mà trở nên kiên cường. Đức Phật từng nói rằng với người không có duyên, bạn nói bao nhiêu lời cũng là thừa. Còn khi đã hữu duyên với nhau thì chỉ cần bạn xuất hiện thôi là đã có thể đánh thức mọi giác quan của họ. Cuộc sống không có nếu như hay giá như, chỉ có kết quả và hậu quả. Đời mình như thế nào là do bản thân lựa chọn, người khác không thể quyết định thay. Chúng ta nhiều nhất cũng chỉ là câu chuyện của một người. Vì thế trong cuộc sống hay trong công việc, nếu gặp chuyện bất như ý, hãy nói với bản thân rằng hôm nay sẽ qua đi, ngày mai rồi cũng đến. Cho nên hãy buông bỏ tất cả để bắt đầu ngày mới. Trưởng thành rồi, bạn sẽ biết cách lấy nụ cười đối diện với tất cả. Chỉ cần luôn làm tốt những việc của bản thân, như làm những việc cần làm, nuôi dưỡng lòng chân thành, khoan dung với mọi người, nghiêm khắc với bản thân, giữ gìn sự lương thiện, đi con đường chánh hạnh, mỗi ngày sống trong tâm niệm biết ơn. Mọi việc còn lại hãy thuận theo nhân duyên vận hành. Trao gửi chân tình mới có được chân tình. Nhưng mặt khác, ta rất dễ bị tổn thương nặng nề khi trao gửi chân tình nhằm người hư tình giả dối. Đôi khi lãnh đạm không phải là vô tình, mà chỉ là một cách để tránh khỏi bị tổn thương. Giữ khoảng cách mới có thể bảo vệ chính mình, nhưng nhiều khi giữ khoảng cách quá sẽ khiến ta vĩnh viễn cô đơn. Không có nửa bên kia 100%, chỉ có 50% của hai người hợp lại thành cặp vợ chồng hoặc một cặp nhân duyên 100%. Khi giao tiếp, đừng mong muốn hết thảy mọi người đều nghe theo quan điểm của mình, vì đó là thái độ của bản ngã và là nguồn gốc phát sinh kiêu mạn. Người hiểu ta thì ta không cần giải thích. Người không hiểu ta, ta lại càng không cần giải thích, bởi họ không hề muốn nghe ta. Vì thế, giải thích vĩnh viễn là thừa thải. Xưa có bầy khỉ nọ, lội xuống hồ vớt trăng. Vớt mãi hoài chẳng được, nên mặt mày nhăn nhăn. Lắm khi mình giống khỉ, tìm hạnh phúc trần gian. Đôi tay vừa chạm tới, mộng vàng vỡ tan. Trăng nghìn thu vẫn đẹp, vì không thuộc về ai. Hồn khát khao chiếm hữu, trăm năm nỗi đau dài. Ta một đời ngây dại, chạy đua với mặt trời. Vừa thấy bờ hạnh phúc, hoàng hôn phủ xuống đời. Danh lợi tình mộng mị, tờ đáy nước trăng ngà. Lặng chìm trong mê hoặc, nên ngàn đời xót xa. U mê thành kiếp khỉ, chúi xuống dòng đảo điên. Ai giật mình ngước mặt, vầng trăng xưa hiền tiền.
Những năm tháng phôi pha, thời gian dần bạc màu trong thinh lặng. Hoa bớt tươi cười và sắc thắm, mắt môi không còn rạng rỡ. Ngồi trước đại gương, vén bức rèm châu ngắm nhìn thật kỹ những dấu vết thanh xuân ngày xưa đang dần trôi tuột. Chớp đôi mi dài, miệng gượng giữ nụ hàm hoa để không bật lên câu cảm thán. Những tháng năm rực rỡ, thanh xuân, vô thường có chờ đợi bao giờ. Đây son phấn làn mi, đây trăm cài lượt vắt, nhu thảo ướp hương hoa, đại trang một nét, đôi làn suối mây. Người trang hoàng điểm xuyết lên tấm thân tứ đại hao gầy, để vui cùng tuế nguyệt, đùa cùng trăng mây. Tất cả cũng chỉ là tô điểm bên ngoài, sao có thể giữ hoài cùng năm tháng. Vì nhân sinh thích ngắm hoa bay, luyến tiếc nét đẹp kiêu sa từng ngũ quan dung mạo, nên tự cổ chí kim, bao kẻ điên đảo nguyện đánh đổi tất cả giang sơn, cũng chỉ vì một sự khuynh đảo phù phiếm của sắc tài. Đường luân hồi dài xa vạn dặm, biển khổ não lưu lạc trăm năm, lê bước kiếm tìm lời ước hẹn năm xưa mà tri âm nào thấy. Nếu may mắn người xưa tương ngộ thì cảnh đã đổi, lòng đã dời. Tình trong chốc lát là chỉ khiến người trọn kiếp khổ đau. Suy cho cùng, chẳng phải vì chút nhan sắc khuynh thành, chút tài hoa lãng tử đó sao? Người ta chỉ tiếc nuối vẻ đẹp kiêu sa, chẳng ai ôm giữ trong lòng hình hài xấu biệt. Vậy nên mới có câu nhan sắc là chướng ngại cho đạo cuộc tu hành. Vì người chạy theo vẻ đẹp bên ngoài nên đời mới có nhiều trầm luân và bể khổ. Điểm tô cho thân tâm mình bằng vẻ đẹp của đạo đức, giới luật từ bi, vẻ đẹp trở thành bất tử, cao vời. Một người đẹp nhưng chưa chắc đã có bình an, mà đôi khi chính cái nhan sắc kia lại làm mầm móng mang đến nhiều tai ương trắc trở. Vì hồng nhan đa truân nên lòng người mới đắm say lạc lối. Giới luật và tình thương mới là chân thiện mỹ, là sự bảo hộ an lành. Dẫu có vô thường, dẫu có biến động đổi thay, thì người có giới luật và tình thương vẫn đẹp, vẫn rạng ngời và sáng tỏ. Đó là vẻ đẹp của tâm hồn thách thức mọi định luật của thời gian. Vì chỉ cần nhìn vào người, ta thấy Phật, ta thấy ta thấy cả bầu trời bình an nơi ấy. Ngắn ngủi cùng đi một đoạn đường, tuổi chiều tóc bạc ngắm tà dương. Mỉm cười hai kẻ nhìn nhau gật, chẳng chi ngoài sống để mà thương. Trong đời, dù là người lương thiện, tốt bụng hay giàu sang, thì ai cũng phải đối diện với những nghịch cảnh, những sự việc hoàn toàn trái ngược với ý muốn của mình. Nhưng đó là điều rất đổi bình thường, mà có khi sau này ngẫm nghĩ lại, chúng ta sẽ phải cảm ơn nghịch cảnh. Trong quyển Những bước thăng trầm, Ngài Narada có nói một câu: dù chúng ta có sống một đời sống trong sạch như một vị Phật, nhưng chúng ta không thể tránh được sự thị phi và nguyền rủa. Trái ý nghịch lòng là những điều luôn diễn ra trong cuộc đời này, và khi đối diện trước những vấn đề ngoài ý muốn, chúng ta thường hay buồn phiền, chán nản, bỏ cuộc hay sân hận, than trách số phận, ông trời bất công bạc bẽo. Tuy nhiên, mọi thứ trong cuộc đời này đều không vận hành theo ý nghĩ của chúng ta. Chúng có quy luật riêng và có lý do để đến. Một người có cách nhìn cởi mở và tích cực sẽ thấy dễ chịu, thoải mái hơn, xem đó là động lực mình chinh phục và bước gần hơn đến mục tiêu của mình. Như một công thức chung, đa phần những người dám đương đầu và vượt qua nghịch cảnh là những người thành công, bởi nghịch cảnh sẽ giúp con người đó trưởng thành, mạnh mẽ hơn rất nhiều. Tuy rằng không ai mong cầu nghịch cảnh xảy ra với mình, nhưng nghịch cảnh lại là bước đệm cho sự thay đổi một điều gì đó bên trong con người hay cuộc sống của họ. Cũng như khi cơn lũ đi qua sẽ để lại một khối lượng lớn phù sa để cây cối được phát triển tốt hơn. Chúng ta thấy những vật quý giá không bao giờ xuất hiện ở giữa đường,
mà chúng thường ở trong rừng sâu, núi thẳm. Ngày xưa, để có được những viên ngọc trai, người ta phải lặn sâu xuống dưới đại dương để tìm những con trai có hạt cát rơi vào trong vỏ. Khó khăn muôn trùng và xác suất để có được những viên ngọc trai là không cao, nhưng họ có thể phải đánh đổi cả tính mạng. Hay trong những bộ phim cổ trang mà chúng ta đã từng được xem, những bí kíp võ lâm, những vật quý hiếm thường được cất giấu ở những nơi hiểm trở, khó tìm thấy. Vì sao? Bởi tạo hóa hay con người luôn muốn những thứ đó chỉ xứng đáng được sở hữu từ những con người có nghị lực phi thường. Còn những thứ tầm thường quá dễ dàng có được thì làm sao có giá trị cao. Cho nên, những nơi khó khăn gây cho ta nhiều cản trở, đó lại là những nơi có những cái gì đó đặc biệt. Nhiều người thắc mắc rằng, vì sao Đức Phật lại sinh ra ở đất nước nghèo nàn như Ấn Độ, mà lại không sinh ra ở một nơi giàu có, sung sướng? Cũng như anh hùng chỉ xuất hiện khi thời thế loạn lạc. Không có loạn lạc thì không có một trang anh hùng nào, vì nếu có thì xã hội cũng không ai cần đến. Cho nên, một bậc vĩ nhân như Đức Phật chỉ có thể có mặt ở nơi mà con người đang rơi vào tận cùng của sự khổ đau, nhiều oan trái để giải quyết đau khổ ấy. Cho nên trong kinh đề cập là Đức Phật Di Lặc sẽ ra đời trong bối cảnh con người phải đến giai đoạn khổ đau cùng cực, cần có một người nào đó để thay đổi. Vì thế, sự cùng cực của khổ đau, cùng cực của một cái gì đó là lý do để bắt đầu thay đổi, và nó lại là cơ hội cho tất cả chúng ta. Có một bức thư của một thiền sư gửi cho học trò của mình. Con thân mến, cảm ơn con đã từ London gửi thư về cho thầy như đã hứa. Ở Thái Lan, lúc này thời tiết vừa mưa vừa mát, vì mùa mưa đang qua và mùa lạnh đang đến. Thầy gần đây rất bận rộn với việc viết sách giảng dạy và thỉnh thoảng hướng dẫn thiền định. Thầy thấy trong những năm vừa qua, càng ngày càng có nhiều người trẻ hứng thú với việc thực hành thiền định. Thầy sẽ tuần tự nói thêm về điều này. Hôm qua, một học trò đã gọi điện thoại đường dài cho thầy. Lúc nói chuyện, thầy cảm nhận được người đó đang rất khổ sở. Anh ta bắt đầu câu chuyện qua điện thoại bằng lời đề nghị mong thầy giúp anh xóa tan sự khó chịu trong lòng. Có thể con không tin, nhưng dù là một CEO, đứng đầu không dưới 50 nhân viên trong công ty do chính mình sáng lập, sở hữu tấm bằng của một trường đại học danh giá ở nước ngoài và điều hành một doanh nghiệp có giá trị 100 triệu bạc Thái, anh ta vẫn không thể kiểm soát cơn giận của chính mình. Chúng ta nên gọi người này là thành công hay thất bại đây? Trở lại câu chuyện, thầy đã khuyên anh ta bình tĩnh lại và nghe thầy nói. Vì đã biết thầy một thời gian dài, nên anh ta buộc phải nghe theo. Thầy bảo anh ta giơ bàn tay ra, xem 5 ngón có dài bằng nhau không. Thầy nói, nếu con ước ngón cái của mình cũng dài bằng ngón giữa, hay ngón áp út, hay ngón trỏ, thì hẳn là con phải phiền lòng lắm. Anh ta hỏi, vì sao thầy nói vậy? Thầy trả lời, bởi vì đó là một điều trái tự nhiên, nó sẽ không bao giờ thành sự thật. Khi mong muốn của con phi thực tế, thì con chắc chắn sẽ phiền muộn. Con có thể tự hỏi rằng, hình dạng 5 ngón tay thì liên quan gì đến chuyện này? Thầy sẽ giải thích ngay sau đây. Nguồn cơn việc giận dữ của anh ta là do một người thuộc cấp đã không hoàn thành đúng hạn một công việc quan trọng. Khi người đó báo cáo là công việc chưa hoàn thành, thì hiển nhiên sau đó sẽ được nghe một bài diễn thuyết dông dài. Bên nào cũng nhấn mạnh lý do của mình, bởi vì cả hai bên đều tự đề cao khả năng của mình và tự cho rằng mình đúng. Người thuộc cấp đó lại có sức ảnh hưởng khá lớn trong công ty. Cuối cùng, người thuộc cấp là người mất bình tĩnh trước tiên. Anh ta buộc miệng nói từ chức và thề sẽ không bao giờ đặt chân vào công ty. Anh ta cũng nhấn mạnh một cách cay độc rằng nếu không có anh ta, công ty sẽ không thể tồn tại. Mọi chuyện đến lúc đó đã không thể cứu vãn được nữa, con ạ. Học trò của thầy, vị CEO ấy, giận phát run
đối với thách thức đầy hằn học kia. Tuy nhiên, ngay khi vị thuộc cấp đi khuất mắt, sự phẫn nộ ngay lập tức nhường chỗ cho nỗi ân hận sâu sắc. Lúc này, anh ta không còn giận người thuộc cấp nữa, thay vào đó là nỗi giận dữ chính mình vì đã mất tự chủ, khiến bản thân và cánh tay đắc lực của mình, người mà anh ta đã tin tưởng suốt một thời gian dài, giờ đây trở mặt với nhau. Thử nghĩ xem, nếu con là người sếp đó và con vừa mất đi trợ thủ của mình mà không có bất cứ cơ hội mong manh nào kéo anh ta quay lại, liệu con có tức giận chính mình không? Liệu con có cảm thấy ân hận không? Nếu thầy ở vị trí của anh ta, thầy sẽ phát điên lên ấy chứ. Nhưng không phải vì thầy đã mất người trợ thủ của mình, mà thầy tiếc nuối vì đã để rạn nứt một mối quan hệ đáng quý. Thầy luôn tâm niệm một điều: trong đời mỗi người, chúng ta không nên mất kiên nhẫn hoặc xa lánh bất cứ ai cả, cũng như không bao giờ tạo điều kiện để ai đó trở thành kẻ thù của mình. Người Trung Quốc đã dạy các thế hệ của họ một nguyên tắc: 500 bằng hữu vẫn là quá ít, nhưng một kẻ thù đã luôn là quá nhiều. Trước khi chúng ta có thể trở thành bạn bè, chúng ta phải hiểu rõ nhau, tin tưởng nhau, bắt tay, quyết định hợp tác và trưởng thành cùng nhau, kể cả là quan hệ cá nhân hay trong công việc. Chúng ta đã có nhiều năm trời ở bên nhau. Nhưng đột nhiên, một ngày nọ, khi mọi thứ đang diễn ra rất thuận lợi, bỗng chúng ta đánh mất sự bình tĩnh, mối quan hệ chia cách và chúng ta đường ai nấy đi, chỉ bởi vì chúng ta là nạn nhân của sự nóng giận nhất thời. Bất cứ ai cũng sẽ vì vấn đề này mà tự nhiên trở nên phiền muộn. Hơn thế nữa, khi thời gian trôi qua, chúng ta nhận ra rằng chúng ta đã sai và cảm giác hối hận đáng lý nên chấm dứt thì lại cứ xuất hiện và trở đi trở lại dằn vặt chúng ta. Đó là lý do tại sao trước đó thầy đã nói, trong đời mỗi người không nên gây thù chuốc oán, bởi vì không chỉ chúng ta bị kẻ thù làm tổn thương, mà chúng ta còn tự làm tổn thương chính mình bằng những hồi ức tệ hại đã khắc sâu, không thể gột rửa trong tiềm thức. Thầy đã nói với người học trò đó rằng, cũng giống như bàn tay có ngón ngắn ngón dài, con người cũng có người này người kia, mỗi người có năng lực và trí óc riêng của mình. Trước khi chúng ta la rầy ai hoặc bị ai làm cho tức điên, dù đó là thuộc cấp, là bạn hữu, người thương yêu hay là học trò, thì trước hết hãy tự hỏi chính mình, liệu chúng ta đã giao đúng người đúng việc chưa? Hãy nghĩ theo cách đó trước mỗi lần mắng mỏ hoặc khiển trách bất cứ ai. Chúng ta sẽ nhận ra rằng người đáng bị đổ lỗi có lẽ là chính chúng ta. Điều này khiến thầy nhớ đến một bài thơ. Bởi vì người nghe không hiểu những lời bạn nói, bạn lại đáp trả bằng sự nhạo báng và khinh khi. Sao bạn không chỉ mũi dùi vào chính mình vì đã nói những điều người nghe không thấu? Khi thầy nói đến đây, thầy để ý giọng nói của đầu dây bên kia đã trở nên vui vẻ hơn, và cuối cùng thì anh ta bật cười trước những lời nói dại dột của mình. Anh ta hứa sẽ không để điều đó tái diễn. Thầy đã vui khi ngày hôm sau anh ta gọi lại và nói rằng anh ta đã giải quyết xong xuôi và đã đạt được một kết quả đáng mừng. Thầy hỏi anh ta làm cách nào. Xin lỗi, là lỗi của tôi. Đó là những lời anh ta nói với người thuộc cấp, chỉ bằng một câu nói ngắn gọn giản đơn. Vậy là trời quang mây tạnh. Con à, con hẳn đang thắc mắc tại sao câu nói xin lỗi là lỗi của tôi đơn giản như vậy nhưng lại hóa giải được tất cả, phải không? Về mặt tâm lý, tất cả chúng ta đều muốn được mọi người tôn trọng, coi mình là người quan trọng. Tất cả chúng ta đều có phức cảm bản ngã ở một mức độ nhất định, tùy vào bản chất cố hữu của chúng ta. Một số người có phức cảm tự tôn, một số có phức cảm tự ti mà họ muốn che giấu, một số lại có phức cảm chú ý cần được bù đắp. Cho dù là phức cảm gì thì Đức Phật cũng gọi ngắn gọn và giản đơn là cái tôi và cái của tôi. Đặc biệt, cái tôi quan trọng hơn rất nhiều lần so với cái của tôi. Bởi vì nếu không có cái tôi
thì cũng sẽ không gây ra tâm lý sở hữu cái của tôi. Lý do cơn giận của người trợ tá đắc lực này lại nhanh chóng biến mất ngay khi nghe được câu "Xin lỗi, là lỗi của tôi", là vì anh ta đã không cảm thấy đó là lỗi của cái tôi của anh ta. Đó là lỗi của cái tôi của sếp. Không cảm thấy có lỗi với người đổ lỗi cho mình. Cái tôi của anh ta trở nên thanh thản và không còn đổ lỗi nữa. Thực tế, việc anh ta đồng ý trở về làm việc đã khiến anh ta cảm thấy cái tôi được đặc biệt nâng cao bởi chính cấp trên của mình. Nghe có vẻ giản đơn và dễ dàng, nhưng thật sự là một việc vô cùng khó khăn. Bởi vì có rất ít cấp trên chịu nhượng bộ cái tôi của họ và đồng ý lùi lại đứng sau thuộc cấp của mình. Thầy cho rằng bí mật nằm ở cách kiểm soát cái tôi. Nếu con hiểu cái tôi của con và của người khác, con sẽ nhận thấy rằng để sống vui vẻ với mọi người, con phải tâm niệm những điều sau. 1. Không sỉ nhục cái tôi của bất cứ ai. 2. Không để cái tôi của mình lên trên cái tôi của người khác, bởi vì điều này sẽ dẫn đến sự xung đột của những cái tôi. 3. Không trộm cái tôi của người khác vì cái tôi của bản thân. 4. Không nên đặt cái tôi của mình trong từng hơi thở. Con người hoàn toàn bị cái tôi nuốt chửng. Sự nóng giận, hằn học, ác ý và hủy hoại trên quy mô rộng mà chúng ta đang chứng kiến ngày nay, tất cả đều vì phức cảm cái tôi. Nếu chúng ta không biết cách loại bỏ cái tôi, sẽ có lúc nó phình ra và trở thành cái tôi quốc thể và quốc tế, cũng giống như cái tôi kiêu ngạo và không thể xâm phạm của Mỹ. Cái tôi là nền tảng của những cơn giận dữ ở mọi mức độ, từ cá nhân đến quốc gia đến quốc tế. Chỉ khi chúng ta loại bỏ được cái tôi của mình, khi đó mới có thể loại bỏ được sân hận, khổ não và phiền muộn. Vì vậy, các vị A-la-hán, những người đã buông bỏ được cái tôi của họ, không có lý do để mâu thuẫn hay xung đột với bất cứ ai trên thế giới. Mọi sự trên đời đều có nhân duyên của nó. Nếu ta không gieo nhân thì hôm nay đâu có quả. Bạn thử nghĩ xem, nếu hôm nay người ta mang đau khổ cho bạn, bạn lại trả thù người ta bằng cách làm người ta đau khổ lại. Như vậy, đau khổ chồng lên khổ đau, thì đời đời kiếp kiếp, khổ đau cứ theo ta hoài, không bao giờ chấm dứt. Để hóa giải nghiệp quá khứ, chúng ta phải huân tập tâm từ bi thật miên mật mới có được kết quả tốt. Trong phim Tây Du Ký có đoạn Hồng Hài Nhi phun lửa, nước thế gian không thể dập được, phải nhờ tới nước cam lộ của Bồ Tát. Lửa của Hồng Hài Nhi thể hiện lòng sân, lòng thù hận của con người thế gian. Nước cam lộ của Bồ Tát thể hiện lòng từ bi của chư Thánh, chư Phật, chư Bồ Tát. Có một câu chuyện về chú lừa như thế này. Có một chú lừa đang chạy chơi tung tăng rất vui vẻ. Bỗng nhiên chú bị sa vào một cái hố. Cái hố rất sâu, chú kêu la lên để cầu cứu. Người chủ của chú và những người dân làng chạy đến cái hố. Họ tìm cách để đưa chú lên, nhưng không thể nào được. Cái hố đó quá sâu. Cuối cùng họ lấy đá ném xuống cái hố để chôn sống chú lừa, vì họ không muốn thấy người chủ của chú đau khổ khi nghe tiếng kêu gào cầu cứu của chú lừa. Chú lừa đau khổ nhìn người chủ của mình và những người dân làng với ánh mắt tuyệt vọng, như muốn hỏi: tại sao lại đối xử với tôi như vậy? Chú kêu gào trong sự thất vọng và cay đắng. Thế rồi chú nhìn những viên đá đang rơi xuống và chợt lóe lên một tia hy vọng. Chú nghĩ tại sao mình không bước lên những viên đá kia để leo lên khỏi cái hố nhỉ? Thế là chú bắt đầu từng bước dẫm lên những viên đá, và cuối cùng chú đã lên khỏi cái hố sâu đó trong sự ngưỡng mộ của tất cả mọi người xung quanh. Bài học qua câu chuyện trên là những viên đá ném xuống với mục đích để giết hại chú lừa, đó lại chính là những cơ hội để giúp chú lừa thoát thân. Chúng ta cũng vậy. Những người mang đến nghịch cảnh cho ta là họ đang giúp ta vươn lên. Họ tạo cho ta một cơ hội để trả nghiệp quá khứ mà ta đã từng gây tạo.
Và đó cũng là cơ hội cho ta để thực hành tâm từ bi. Khi nghịch cảnh đến mà ta vẫn giữ được sự im lặng trong tình thương yêu, thì ngay lúc đó trong ta đang phát ra một năng lực vô hình. Đó chính là đạo hạnh. Sức mạnh của lòng từ bi, đạo hạnh sẽ theo ta đến vô lượng kiếp về sau. Và đó cũng là bàn đạp cho ta tăng tiến trên con đường tu hành theo chánh pháp. Hoa sen chỉ tỏa hương sắc nơi bùn xình. Đức hạnh của con người cũng nên được huân tập trong nghịch cảnh mà thành. Xin tâm con thương hết cả những người ghét con, thậm chí đã đưa con vào khốn cùng đau khổ. Xin vượt qua thù hận để mãi mãi về sau oan trái chẳng theo nhau, lòng an vui thanh thản. Lần nọ, Đức Phật đi hành hương cùng với các đệ tử. Cuộc hành hương chỉ mới bắt đầu vài ngày. Họ đi ngang qua một hồ nước và Đức Phật nói với đệ tử: "Ta khát quá, hãy xuống hồ mang cho ta ít nước lên đây." Đệ tử xuống hồ và thấy người ta đang giặt áo quần ở trong hồ. Rồi một chiếc xe bò lội ngang qua hồ. Nước trở nên đục ngầu. Anh ta quay trở về và thưa với Đức Phật: "Dạ, nước ở trong hồ bẩn lắm, con nghĩ là không uống được." Nửa giờ sau, Đức Phật lại kêu người đệ tử hồi nãy trở lại hồ để lấy nước. Người đệ tử ngoan ngoãn trở lại hồ. Lần này, anh ta thấy nước hồ trong veo. Bùn đã lắng xuống và nước bên trên có thể dùng để uống. Anh ta múc một ít mang về cho Đức Phật. Đức Phật nhìn vào ca nước và rồi Ngài ngẩng đầu lên nói với đệ tử: "Hãy xem vì sao nước trong như vậy. Con cứ để tự nhiên và bùn sẽ tự nó lắng xuống, rồi con sẽ có nước sạch. Tâm hồn con cũng như thế. Khi bị khuấy động, cứ để tự nhiên như thế. Chờ thêm ít thời gian, bùn sẽ tự lắng xuống. Con không cần bất cứ nỗ lực nào để làm nó lắng dịu cả. Nó sẽ tự lắng dịu." Đức Phật có nói: sự an lạc trong tâm hồn là một quá trình không cần nỗ lực nào. Khi ta có được sự an lạc bên trong, điều đó sẽ tỏa ra bên ngoài. Nó sẽ lan tỏa quanh ta và nơi ta sống. Cuộc sống luôn có hai mặt tốt xấu cùng tồn tại. Quan trọng là chúng ta chọn tập trung năng lượng của mình vào mặt nào. Tại sao chúng ta cứ chăm chăm vào những điều tiêu cực để rồi bi quan và tuyệt vọng? Sao trong những lúc ấy chúng ta không nhìn vào những điều tốt đẹp vẫn luôn luôn hiện diện trong cuộc đời này để nhận ra mình vẫn còn lý do để tiếp tục yêu thương, và do đó ta vẫn còn lý do để tiếp tục hy vọng. Bên cạnh đó, chúng ta cũng nên cảm ơn cuộc đời đã cho ta cơ hội để đau khổ, để rồi từ đau khổ ấy ta mới biết đồng cảm với đau khổ của người khác và yêu thương cuộc đời, yêu thương con người nhiều hơn. Tại một vùng nông thôn xưa ở nước Mỹ, có hai anh em nhà kia vì quá đói kém bần cùng đã rủ nhau đi ăn cắp cừu của nông dân trong vùng. Không may, hai anh em bị bắt. Dân trong làng đưa ra một hình phạt là khắc lên trán kẻ tội đồ hai mẫu tự ST, có nghĩa là quân trộm cắp, viết tắt từ chữ Stealer. Người anh trai cảm thấy vô cùng xấu hổ nhục nhã, không thể nào gặp ai với cái bản án in rành rành trên mặt. Không chịu nổi nỗi nhục đó, người anh bỏ sang một vùng khác sinh sống. Không bao giờ anh muốn trở lại, hòng chôn chặt quá khứ. Dù vậy, nỗi nhục vẫn luôn ám ảnh và anh chẳng bao giờ quên được mỗi khi ai đó hỏi anh về ý nghĩa hai chữ ST kỳ lạ trên trán. Người em sau cú sốc đó, mặc dù cũng rất tuyệt vọng, nhưng cậu chọn tiếp tục ở lại làng của mình. Cậu tự nhủ, dù sao thì mình đi đâu với cái chữ trên trán này cũng vậy thôi. Dù không ai biết thì mình vẫn không thể nào quên được, chỉ bằng sửa lại sai lầm của quá khứ. Nghĩ vậy, cậu bắt đầu cuộc đời với bản án trên trán. Nhưng cậu luôn nghĩ đến nó với tâm niệm mình sẽ sống tốt để chuộc lại tội lỗi. Cậu làm việc chăm chỉ tập trung vào hiện tại và sẵn lòng giúp đỡ mọi người với tất cả những gì cậu có thể. Chẳng mấy chốc, cậu đã xây dựng cho mình một sự nghiệp vững vàng. Nhưng hơn cả,
Mọi người đều vô cùng yêu quý cậu. Ai nấy đều kể về cậu như một người lương thiện, nhân hậu, tử tế. Tuy nhiên, dẫu thời gian có trôi qua, hai ký tự ST vẫn còn in dấu trên trán cậu. Ngày kia, có một thương nhân đến làng tính chuyện bán buôn. Người trong làng giới thiệu thương nhân kia đến gặp cậu. Sau khi làm việc thương thảo, thương nhân rất hài lòng về sự đàng hoàng tử tế toát ra từ phong thái cậu làm việc, cũng như suy nghĩ, lời nói hết sức chân thành, đáng tin cậy. Thương nhân tò mò không hiểu về vết xăm trên trán cậu. Ông lờ mờ cảm thấy có gì đó thật bí ẩn, nên đợi cậu quay về, thương nhân hỏi một cụ già trong làng về ý nghĩa hai ký tự trên trán cậu. Cụ già suy nghĩ một lúc rồi trả lời: Tôi không biết rõ lai lịch của hai chữ viết tắt ấy, nhưng cứ nhìn vào cuộc sống của anh ta, tôi đoán hai chữ đó có thể là thánh nhân, saint. Người phương Tây có câu: Every saint has a past, every sinner has a future, để nói rằng mỗi thánh nhân đều có một quá khứ, mỗi kẻ tội đồ đều có một tương lai. Ai cũng có lỗi lầm, nhưng dằn vặt về nó chỉ khiến ta mãi ở lại trong quá khứ. Cuộc đời là một cuốn tiểu thuyết, ta không thể biết chương mới có nội dung gì nếu không chịu lật sang trang. Đừng dằn vặt về những gì đã qua, vì nó không thể nào thay đổi được nữa. Nhưng kẻ tội đồ nào cũng có thể trở thành thánh nhân nếu như biết phản bổn quy chân, không ngừng tu dưỡng bản thân mình để trở nên tốt đẹp, cao cả hơn. Bạn không thể thay đổi quá khứ, nhưng bạn có thể kiến tạo tương lai. Sống khác đi những gì đã sai lầm là cách duy nhất để bạn thấy thanh thản trong hiện tại. Dodinsky đã từng nói, nỗi đau chỉ có thể tồn tại khi nó thiếu vắng sự chấp nhận và tha thứ. Quá khứ có thể chỉ lối cho bạn, nhưng đừng để nó dẫn dắt bạn. Học cách tha thứ cho chính mình và cho người khác, bởi vì ai cũng cần có cơ hội để trở nên tốt đẹp hơn chính mình của ngày hôm qua. Đời quá ngắn, thương nhau còn chưa đủ, bận lòng chi, bao oán hận bâng quơ. Ta cười, bỗng trong gương cười trở lại, lòng yêu thương thành biển rộng vô bờ. Hạnh phúc từ khi biết cách nhìn. Tâm ta bị nặng xuống và khổ đau tìm tới với ta, thường là vì ta thấy ai cũng xấu, cũng đáng nghi. Nhưng ta quên đi một điều hết sức quan trọng trong đời sống, rằng ta nghĩ xấu cho ai là tâm ta xấu trước, ta nghĩ tốt cho ai là tâm ta tốt trước. Ta chỉ có hạnh phúc và thoải mái, đầy nghị lực để sống khi ta nghĩ được rằng mọi người chung quanh ta không ai xấu cả. Nếu có chăng, chỉ có cái tâm ta xấu khi nó đang nghĩ xấu về một người khác, và ta biết rất rõ rằng người kia xấu vì họ chưa có đủ điều kiện để biểu hiện cái tốt của họ ra đó thôi. Ta hãy thực tập nhìn vào những cái tốt của người để tâm ta có nhiều cơ hội đi lên. Ta thử thực tập 1 ngày, 1 tháng hay 1 năm, đừng thấy ai xấu cả. Thử xem tâm ta có nhẹ nhõm và thanh thoát hay không. Ta hãy phát tâm là một đốm lửa nhỏ giữa mùa đông, hay một giọt nước nhỏ giữa mùa hạ, để tâm ta có mặt trong tâm mọi người. Xa hơn thế, nếu không nhìn được cái tốt của người khác, thì ta nên tập nhìn mọi người với cái nhìn như thị, nghĩa là với cái nhìn như thể, như thế. Ánh nhìn càng đơn giản thì tâm thái ta càng trở nên trong sáng, nhẹ nhàng. Điều này thoạt nghe đơn giản, nhưng để có cái nhìn như thế lại không hề giản đơn. Xin sự sống cho tôi lần cơ hội, để tâm tình mở lối, biết khoan dung, nhìn nhận thế không vội vàng kết tội, hiểu và thương, mong trải đến vô cùng. Làm chủ cảm xúc tiêu cực. Nổi giận là bản năng, làm chủ được cảm xúc là bản lĩnh. Nếu bạn không làm chủ được cảm xúc của mình, bạn sẽ trở thành nô lệ của cảm xúc. Cái gì cũng nói toạc ra, cái gì cũng bộc phát hết, không phải là thẳng tính, mà là chưa bao giờ học cách cân nhắc trước khi phát ngôn.
Sai lầm lớn nhất của chúng ta chính là lưu lại tất cả những tật xấu, những cảm xúc tiêu cực nhất cho những người thân yêu nhất. Đừng để những cảm xúc tiêu cực hiển hiện trên khuôn mặt, vì đó là một loại biểu tình khiến người khác chán ghét bạn. Nếu ngay cả cảm xúc của bản thân mà còn không khống chế được, thì dù cho bạn có cả thế giới, sớm hay muộn, bạn cũng sẽ phá hủy tất cả. Bạn có thể sẽ không bao giờ biết được những lúc bạn không khống chế được tâm trạng của bạn. Bạn đã nói ra những lời nói làm tổn thương người khác nhiều như thế nào. Một lời hay có thể sưởi ấm cả mùa đông. Một câu không hay có thể làm rét lạnh cả tháng 6. Bạn sẽ không biết được một lời buột miệng lúc nóng giận của mình có thể tổn thương người khác như thế nào, kể cả đó là những người thân thiết nhất. Càng trưởng thành, càng phải học được cách bao dung, học được cách khống chế cảm xúc. Đừng để những xúc động nhất thời khiến bạn vụt mất người bạn yêu thương nhất. Người sửa được tính cách của bạn là người bạn yêu. Người chịu được tính cách của bạn là người yêu bạn. Bình an ngự ở chốn nào, phải chăng xa vắng ồn ào lặng im. Ngay nơi xáo động nhiễu phiền, nếu tâm tĩnh lặng, bình yên chính là. Sống điềm tĩnh. Này bạn, khi vui đừng vui quá, vì sẽ đến lúc buồn. Lúc buồn đừng quá buồn, vì sẽ có khi vui. Tiến lên một bước mà đánh mất mình thì bạn ơi, nên dừng lại. Bước lui để hiểu mình thì bạn cứ lùi thêm vài bước hay nhiều bước nữa cũng chẳng sao đâu. Những giá trị mà cuộc đời đặt ra để cho bạn vươn tới cũng chỉ là tương đối. Hai chữ thành công trong tương lai mà xã hội loài người đặt định đã giam nhốt cuộc sống hiện tại của bạn vào trong ngục thất. Có nghĩa gì đâu khi ta mãi bắt bóng đuổi hình mà để cho hiện tại bị rơi khuất trong thế giới lãng quên. Một hôm hồn an tình, quay trở về với thân, thở vào ra dừng lặng, nghe đời vui trong ngần. Thì ra chân hạnh phúc nằm ngay trong cõi lòng, bình yên và sâu lắng, chan hòa cùng mênh mông. Trước khi định nói điều gì, ta nên học hành nhu mì lắng nghe. Trước khi chỉ trích cười chê, ta nên nhìn lại tự phê phán mình. Trước khi nổi giận bất bình, ngồi nghe hơi thở, lặng nhìn tự tâm. Trước khi cầu nguyện âm thầm, nhủ lòng dung thứ, lỗi lầm tha nhân. Trước khi giọt nước mắt lăn, biết dừng chân kẻo ăn năn muộn màng. Trước khi tính chuyện đá vàng, mua dây về tự buộc ràng xem sao. Trước khi nói chuyện trời cao, xem đi dưới đất bước nào trông trên. Trước khi ước vọng nhìn lên, một lần ngó xuống có thêm thương đời. Trước khi mua sắm đua đòi, phải chăng cám dỗ gọi mời rủ rê. Trước khi hẹn ước nguyện thề, vẫn lòng xem có vẹn bề trước sau. Trước khi muốn bỏ cuộc mau, nhớ tâm nhiệt huyết buổi đầu dấn thân. Trước khi từ biệt dương trần, sống cho đi thể tri ân cuộc đời. Trước khi muốn thấy ai cười, đầu tiên hàm tiếu trên môi nở chào. Trước khi muốn nếm ngọt ngào, tình thương dâng hiến gửi trao thật thà. Trước khi muốn thoát ta bà, nhớ chân thành niệm Di Đà nhất tâm. 7 thái độ của người biết sống. 1. Suy nghĩ tích cực. Suy nghĩ định hình con người chúng ta. Tức ta nghĩ mình thế nào thì ta sẽ như thế ấy. Bạn nghĩ bạn vô dụng, chắc chắn bạn sẽ không bao giờ làm nên trò trống gì, vì bạn chẳng thèm hành động. Bạn nghĩ bạn thông minh, dĩ nhiên bạn sẽ thông minh, vì tự bản thân sẽ biết cách tạo nên điều đó.
Chỉ cần suy nghĩ tích cực, mọi chuyện sẽ tốt đẹp thôi. Cuộc sống sẽ ít buồn phiền, vì lúc nào bạn cũng cố biến mọi thứ bạn gặp phải trong cuộc sống thành niềm vui riêng cho bản thân. 2. Thấu hiểu bản thân. Biết người tức là thông minh, biết mình tức là giác ngộ. Chiến thắng bản thân còn có ý nghĩa hơn là chiến thắng cả ngàn trận đánh. Đó là một bài học sâu sắc mà ai cũng cần biết. Tự chinh phục tâm của mình chính là ải lớn nhất mà con người phải trải qua. Do đó, chúng ta nên tập thiền định để hiểu bản thân, biết được bản thân thích gì và cần làm gì để thỏa mãn những điều mình thích, chính là cách giúp bạn sống vui hơn mỗi ngày. 3. Thay thế đố kỵ bằng ngưỡng mộ. Còn đố kỵ với thành công của người khác thì tâm bạn sẽ còn buồn phiền. Thay vào đó, hãy đón nhận sự thành công của người khác bằng sự ngưỡng mộ. Tâm bình thản sẽ giúp bạn có thể lấy cái tốt của người khác làm gương cho mình, từ đó có động lực phấn đấu. Đố kỵ chỉ làm lòng ta bị vấy bẩn, thậm chí tự khiến mình biến chất, trở thành người chuyên làm những hành động xấu xa mà ngay cả chính mình cũng không ngờ tới. 4. Tìm kiếm sự thanh tịnh ngay trong tâm. Cả đời làm việc, đến cuối cùng chỉ muốn bản thân được an nhàn để hưởng thụ cuộc sống. Ta thường tìm kiếm sự thanh tịnh ở bên ngoài, mà không hay biết rằng sự thanh tịnh thật ra nằm ở trong tâm ta. Nếu tâm ta bớt tham, sân si, bớt ganh đua, ghen ghét, tự khắc sẽ cảm thấy tâm hồn thật thanh thản, thấy cuộc sống bỗng nhẹ nhàng làm sao. 5. Làm chủ cơn giận. Tức giận chỉ là một cục than hồng có thể làm đau người khác, nhưng người bị bỏng đầu tiên chính là bản thân bạn. Sẽ có lúc bạn cáu gắt với mọi người, nhưng bạn đâu ngờ điều đó lại làm hại chính bản thân mình. Đừng bao giờ nói bất kỳ câu gì khi bạn tức giận, bởi giận quá mất khôn. Dễ nói ra những lời nặng nề làm tổn thương người khác, làm đổ vỡ những mối quan hệ. 6. Nhân từ với tất thảy mọi người. Người biết sống luôn nhẹ nhàng với trẻ con, yêu thương người già, đồng cảm với người cùng khổ, nhân từ với người yếu thế và người lầm lỗi. Một lúc nào đó trong đời, bạn sẽ rơi vào những hoàn cảnh đó. Thế nên, hãy biết động lòng trắc ẩn với mọi người từ hôm nay. Ai cũng có nỗi khổ riêng, có người chịu khổ nhiều, có người chịu khổ ít. Chỉ có họ mới thấu. Hãy sống nhân từ để yêu thương, đồng cảm với họ. Khi luôn nhìn người khác bằng con mắt nhân từ, đời bạn sẽ luôn đẹp, mọi thứ đều hoàn hảo. Tâm can bạn sẽ thanh lọc bởi những hành động tốt đẹp bạn dành cho người khác. 7. Tùy duyên. Người biết sống thường để mọi thứ tùy duyên. Cái gì của mình thì nó sẽ thuộc về mình, còn cái gì không phải thì nó mãi mãi sẽ không bao giờ thuộc về mình. Vì vậy, nếu muốn nắm bắt gì đó, đặc biệt là tình yêu, thì hãy để tùy duyên. Bạn có thể cố gắng theo đuổi những điều mình muốn, nhưng có lúc bạn phải biết buông bỏ nếu mọi chuyện đã quá giới hạn và không còn khả năng cố gắng. Cứ nắm giữ chỉ làm bạn đau khổ rồi vấn vương. Muộn phiền sẽ là điều không thể né tránh. Tâm sẽ nhẹ nhàng nếu bạn để mọi thứ tùy duyên. Đó là cách để bạn có thể dễ dàng chấp nhận cuộc sống hơn. Tình, tiền, danh, lợi nghìn năm, kiến bò miệng chén, kiếp tầm trói trăng. Ai chưa xuyên suốt hồng trần, thì thôi cứ tiếp đánh vần mộng mơ. Khi con sống dập bơ phờ, hoát nhiên đại ngộ, bên bờ khổ vui. Cách sống ta chọn. Ta chọn chân thành và nói lời thẳng thắn, vì ta hiểu rằng những lời nói dối trá, trái với lương tâm, chỉ dùng để tạm thời đối phó tình huống. Chỉ có sự đối đãi thật lòng và những lời nói chân tình mới thật sự giải quyết tận gốc vấn đề và không để lại hậu họa. Ta trân trọng nghĩa tình không phải vì ta quỵ lụy,
mà vì không nhất thiết phải vứt bỏ khoảng thời gian tốt đẹp giữa chúng ta. Ta chọn làm người lương thiện không có nghĩa ta mềm yếu, mà vì ta hiểu rằng lương thiện là bản tính nguyên sơ của con người, nhân chi sơ tính bổn thiện. Làm người không nên chọn con đường trở thành kẻ ác. Người ác tất sẽ có báo ứng. Ta chọn khờ khạo không phải vì ta khờ khạo thật, mà vì ta hiểu rằng khi đối diện với hiểu lầm, oan ức, bất công thì không nên so đo tính toán quá, cứ nở nụ cười mà lặng nhìn thế thái nhân tình. Đôi khi giả ngốc không phải là ngốc thật, mà chỉ là muốn trao cho đối phương thêm một cơ hội. Ta chọn nhường nhịn không có nghĩa ta thụt lùi, mà vì ta hiểu rằng một sự nhịn chính sự lành. Nhịn một chút thì sóng yên biển lặng, lùi một chút thì thấy biển rộng trời cao. Ta chọn tha thứ không phải vì ta nhu nhược, mà vì ta hiểu rằng tha thứ là một trong những đức tính tốt đẹp nhất trên đời, không bao giờ là sai cả. Ta lựa chọn tha thứ còn một nguyên nhân khác, không phải vì ta không giữ vững lập trường, mà bởi vì ta hiểu rằng mọi chuyện không nên làm cho tuyệt tận. Cuộc đời vốn dĩ có nhiều điều dù ta có muốn hay không, chúng vẫn tồn tại. Tuy nhiên, khi đối diện với cuộc đời thì thái độ sống của mình như thế nào mới là điều quan trọng nhất. Thuận nghịch vốn nơi trần cảnh, chớ để lòng bị đóng khung. Giữa vô thường ngồi tĩnh tại, nụ cười trải đến vô chung. Chính bí kíp giữ tâm hồn bình yên. 1. Tránh xa những cuộc đối thoại tiêu cực và người tiêu cực. 2. Đừng ôm ấp hận thù và sự giận dữ, học cách quên lãng và biết tha thứ. 3. Đừng ganh tị với người khác. 4. Hãy chấp nhận những gì không thể thay đổi. 5. Hãy học kiên nhẫn hơn và tha thứ bao dung hơn với con người và sự việc. 6. Đừng nhìn sự vật, sự việc dưới quan điểm cá nhân, phiến diện từ một phía. 7. Đừng chìm đắm vào quá khứ mà bỏ quên hiện tại và làm ảnh hưởng đến tương lai. 8. Học cách thả lỏng tinh thần. Trong một ngày, hãy dành ít nhất 10 phút để nhìn lại ngày qua và thư giãn tinh thần giữa dòng sống hối hả. 9. Cách thả lỏng, thư giãn hay nhất là đi thiền hành mỗi ngày. Khi tâm được thanh thản, thân sẽ nhanh chóng phục hồi năng lượng, thư thái, bình an. Hãy nhớ, không ai có thể cho bạn sự bình yên ngoài chính bạn. Cuộc đời, ồ lạ nhỉ, hạnh phúc bạn ưu phiền. Thôi ta về cõi thiền, lặng hai miền mỏi mệt. Người hơn kém nhau chỉ bởi cái tâm. Có 3 người công nhân đang xây một bức tường. Một người đi ngang qua hỏi: "Các anh đang làm gì vậy?" Người thứ nhất trả lời: "Anh không nhìn thấy sao? Xây tường chứ làm gì nữa." Người thứ hai trả lời: "Chúng tôi đang xây dựng một cao ốc." Người thứ ba trả lời: "Chúng tôi đang xây dựng một thành phố mới." 10 năm sau, người thứ nhất đang xây dựng một bức tường khác ở một công trình mới. Người thứ hai làm kỹ sư xây dựng, đang ngồi ở văn phòng thiết kế công trình. Người thứ ba chính là ông chủ của 2 người kia. Đều là 3 người làm chung một công việc, nhưng tâm thái khác nhau sẽ quyết định vị trí của mình khác nhau. Người không ngừng chiến thắng chính bản thân mình thì sẽ không ngừng vươn lên. Duy trì tâm thái lạc quan sẽ quyết định được chất lượng cuộc sống tương lai của bạn. Người càng lạc quan thì thân thể càng khỏe mạnh, tinh thần càng sảng khoái, chất lượng cuộc sống cũng nhờ vậy mà càng nâng cao. Ai cũng chỉ có 24 tiếng mỗi ngày, nhưng người thành công là người an bài tốt nhất thời gian mình cần. Người thất bại là những người luôn miệng kêu "tôi không có thời gian".
Thế giới này luôn công bằng, thành hay bại đều do chính mình lựa chọn. Thì ra chân hạnh phúc nằm ngay trong cõi lòng, bình yên và sâu lắng, chan hòa cùng mênh mông. 4 chữ giúp ta sống nhẹ nhàng, an nhiên. 1. Nghe. Khi ta quyết định lắng nghe một người đang khổ, tức là ta đã chấp nhận đóng vai thầy thuốc để chữa trị tâm bệnh cho họ. Dù ta không phải là nhà tâm lý, nhưng với lòng chân thành và thái độ đúng đắn, chắc chắn ta sẽ giúp được người kia ít nhiều. Hơn nữa, bản thân mỗi người cần phân định rõ đúng sai, phải trái. Nhưng nếu không lắng nghe người khác, bạn khó mà xác định được. Lắng nghe để biết lòng người ý ta, để tìm cách đối nhân xử thế, khắc phục điểm yếu, phát huy điểm mạnh, Âu cũng là mang lại lợi ích cho chính mình. 2. Nhẫn. Nhẫn trở thành cách cư xử trong mối quan hệ giữa con người với con người và mối quan hệ giữa con người với mục đích, lý tưởng. Trong mối quan hệ giữa con người với con người, nhẫn là nhẫn nhịn. Trong mối quan hệ giữa con người với mục đích, lý tưởng, nhẫn trở thành nhẫn nại. Nhẫn chính là sự tu dưỡng đạo đức và tu dưỡng phẩm hạnh. Nhẫn không đồng nghĩa với việc bị người ta chà đạp. Nhẫn là để tự cảnh tỉnh bản thân, không nóng giận để rồi làm những việc sai trái. Tức giận không những hại sức khỏe, tổn thương tinh thần, mà còn đánh mất đi giá trị đích thực trong con người bạn. 3. Thiền. Thiền chính là cách để bản thân thanh thản và tĩnh lặng nhất. Thiền gắn liền với sự tĩnh tâm. Do đó, không nhất thiết phải ngồi khoanh chân mới gọi là thiền. Tĩnh tâm là không suy nghĩ gì, chỉ đơn giản vậy thôi. Khi gặp bế tắc trong cuộc sống, bạn có nói nhiều, than vãn nhiều cũng chẳng thể khiến sự việc tốt hơn. Thay vào đó, đôi khi nên im lặng, nói ít đi, lắng nghe nhiều hơn, để tự mình điều chỉnh tâm thái của mình. Cũng có khi, người nói nhiều quá sẽ đánh mất vẻ đẹp của sự yên lặng. 4. Nhẹ. Càng xem nhẹ mọi điều, mọi việc, tâm ta càng thanh tịnh, càng ngập tràn hạnh phúc. Danh lợi, vật chất đều chỉ là phù du, chẳng thể mang theo khi lìa xa cõi đời. Mọi buồn tủi giận hờn sớm muộn rồi cũng qua đi, chỉ còn ta với ta. Vậy sao không xem nhẹ mọi thứ, học cách buông bỏ để mọi phiền não bị thổi bay nhanh chóng. Có đôi khi niềm hạnh phúc giữ tâm hồn ta dịu dàng, và lắm khi lòng nhẫn nhục giúp đời ta được bình an. Có khi gặp nhiều nghịch cảnh giúp ta mạnh mẽ kiên cường, đối diện muộn phiền bất hạnh, khiến lòng thêm lớn hiểu thương. Đừng đợi chờ hạnh phúc. Nếu chỉ ngồi chờ hạnh phúc đến với mình thì có lẽ bạn sẽ phải chờ đợi suốt đời. Vậy nên hãy chủ động tạo nên hạnh phúc bằng những cách gợi ý sau đây. 1. Khi có những ý nghĩ và nỗi buồn, hãy xua chúng ra khỏi đầu và nhớ rằng có những hoàn cảnh bạn không có đủ sức để thay đổi. Vậy cách tốt nhất là bình tĩnh suy xét mọi việc. 2. Hãy quen với việc cảm thấy mình hạnh phúc và biến điều đó thành một trong những bài tập thực hành chủ yếu của bạn. Hãy thường xuyên cười với bản thân và những người khác, và hãy để cho mọi người hiểu rằng bạn là người hạnh phúc. 3. Cố gắng làm những người xung quanh hạnh phúc. Khi bạn thấy một người nào đó gặp nạn, hãy đề nghị được giúp đỡ họ, dù việc bạn làm có thể là rất nhỏ. Ví dụ như chỉ đường cho một khách du lịch để anh ta nhanh chóng đến được nơi muốn đến. Niềm vui của người được bạn giúp đỡ chắc chắn sẽ khiến bạn cảm thấy vui hơn. 4.
Đừng quên những người đã làm cho cuộc đời bạn sáng sủa hơn, bớt khổ hơn. Hãy chủ động dành nhiều thời gian cho những người đó. 5. Cố gắng bớt chỉ trích hành động của người khác sẽ giúp bạn tránh được nhiều cảm giác tiêu cực. 6. Hạn chế tối đa sự ganh tị vì nó có thể làm hại cả cuộc đời bạn. Nhiều người cảm thấy mình bất hạnh mà không hề nhận ra rằng những kỳ vọng của họ hoàn toàn không thực tế và hạnh phúc là một khái niệm tương đối. 7. Đừng cố gắng để ngay lập tức thành người hoàn toàn hạnh phúc. Bạn nên vui mừng với những việc nhỏ hơn là chờ đợi một điều gì đó thật to lớn. Ai càng hướng đến vị tha, càng nghe an lạc nở hoa trong lòng. Ai càng vị kỷ đèo bồng, bất an phiền não, lòng vòng khổ đau. Lắng lòng mà nhận thức sâu. Tĩnh lặng giữa đôi bờ. Có được thì có mất, có buồn ắt có vui. Cả hai đều chẳng thật, không hân hoan ngậm ngùi. Dứt mưa thì tới nắng, hết trắng rồi đến đen. Dáng ai ngồi lẳng lặng, nhìn mây trôi êm đềm. Hôm nào vừa hội ngộ, sáng nay chia đôi đường. Thoáng gặp rồi ly biệt, xót xa vì tơ vương. Có yêu thì có phụ, nốt thăng bạn nốt trầm. Bấp bênh đời như thị, trách ai mình khổ tâm. Hôm nay rồi cũng sẽ trở thành ngày hôm qua, và ngày mai cũng thế, lùi quá khứ nhạt nhòa. Biết hai từ chấp nhận là biết sống tùy duyên. Kiếp nhân hoàng lận đận, chấp mê làm đảo điên. Qua phố lòng tĩnh lặng, ngắm dòng đời biến thiên. Biết trăm năm là mộng, chuốt chi thêm ưu phiền. Học chấp nhận. Mỗi ngày chúng ta phải đối diện với bao nhiêu những điều không vừa ý, những bực bội và những tình huống vượt quá tầm kiểm soát. Nếu bản thân có thể thay đổi được những điều đó thì quá tốt, nhưng không phải lúc nào cũng có thể làm được. Thế nên, chúng ta cần học cách làm quen với những việc này và chấp nhận chúng một cách vui vẻ. Hãy học cách để có thêm kiên nhẫn và khoan dung và độ lượng. Hãy cố gắng nhìn cuộc đời mình và mọi người thân thiện và nhẹ nhàng hơn. Cũng đừng nên quá lo lắng nếu khi bị thất bại. Hãy để cho quá khứ đi qua. Hãy tập trung vào giây phút hiện tại. Không cần phải gợi lên những ký ức không vui và lấp vùi chính mình trong đó. Hãy học cách thiền tập. Chỉ cần thiền tập vài phút mỗi ngày thôi thì cũng có thể thay đổi cuộc đời của bạn rồi. Sự an bình trong nội tâm sẽ đưa đến sự an bình, an lạc bên ngoài. Hạnh phúc ở quanh đây, đâu là chuyện tháng ngày. Còn chưa thật đau đớn là còn khó buông tay.